Xin chào mọi người, sau đây thầy sẽ hướng dẫn nhảy bài Zumba La Vida Contigo. Bài gồm những động tác cơ bản như sau. Động tác thứ nhất, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, thu chân về. Động tác thứ hai như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, về. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, về. Ngược khớp. Động tác thứ hai như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, về. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, về. Động tác thứ 3 như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, về. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, về. Động tác thứ 3 ngược hướng như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, về. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, về. Động tác thứ 4 như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Được. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Động tác thứ 5 như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Động tác thứ 5 ngược hướng như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Động tác thứ 6 như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Động tác thứ 6 ngược hướng như sau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vậy là thành vừa hướng dẫn xong tất cả 6 tổ hợp động tác cơ bản trong bài Zumba La Vida Contigo. Xin chào và hẹn gặp lại.